Xin chào quý vị. Chào mừng quay trở lại kênh Trí Tuệ Phật Học. Đây là series Đời là Vô Thường. Tập trước chúng ta đã quán niệm về cái chết. Đó không phải điều đáng sợ, mà giúp tâm mình mạnh mẽ, có thể đối diện với cái chết bằng sự an lạc và vững chãi. Với tập này chúng ta sẽ nhìn từ một góc khác, góc nhìn của người ở lại, người phải chứng kiến cái chết của người thân yêu và đối diện với sự mất mát ấy. Khi cha mẹ, người thân hay một người ta quen biết đột ngột ra đi, dù ta có chuẩn bị trước trong tâm, thì giây phút ấy vẫn khiến lòng ta chấn động như cả thế giới bỗng lặng đi. Trong khoảnh khắc đó, tất cả những gì ta từng học về Phật Pháp, từng thực hành thiền định, từng tu tập tâm linh suốt bao năm, bỗng dưng trở nên vô dụng trước nỗi đau mất mát. Ta bắt đầu chìm vào đau buồn, chịu đựng, và cảm thấy nỗi đau ấy lớn đến mức không thể gánh nổi. Vì vậy khi ai đó hỏi, làm sao tôi có thể đối diện với nỗi đau này? Làm sao tôi có thể vượt qua sự mất mát người thân yêu? Vấn đề là điều này thật sự rất khó. Tôi biết rằng rất khó để vượt qua hoàn cảnh như vậy. Bởi vì mất đi người thân là một trong những điều khó khăn nhất và là một trong những nỗi đau sâu sắc nhất mà con người chúng ta phải trải qua trong đời. Đức Phật đã dạy rằng đây là một trong những chân lý của cuộc sống. Tất cả chúng ta đều phải đối diện với điều đó. Dù ta sinh ra ở đâu, dù ta là ai, tất cả chúng ta đều sẽ đi qua hoàn cảnh này. Hoặc là ta sẽ mất người mình yêu thương, hoặc là họ sẽ mất ta. Đó là sự thật của đời sống. Nhưng làm sao chúng ta có thể chịu đựng được nỗi đau khi điều đó xảy ra? Tất cả nằm ở sự thực hành. Điều mà Đức Phật dạy ta là hãy nhìn khổ đau như một điều phổ quát. Tôi kể cho bạn nghe một câu chuyện. Một người mẹ trẻ mất đi đứa con nhỏ của mình. Bà yêu thương con vô cùng nên không thể chấp nhận việc con đã chết. Bà ôm con chạy từ làng này sang làng khác, từ thành phố này sang thành phố khác, tìm kiếm một thầy thuốc có thể cứu con mình sống lại. Nhưng không ai có thể khiến người chết sống lại. Cuối cùng, bà gặp Đức Phật. Đức Phật nói, được rồi, ta sẽ giúp con chữa cho đứa bé sống lại. Nhưng con cần mặn cho ta một nam hạt cải. Hãy đi lấy một nam hạt cải từ một ngôi nhà chưa từng có ai chết. Người mẹ vui mừng. Bà nghĩ việc này dễ thôi. Bà chạy ngay đến ngôi làng gần đó, tới căn nhà đầu tiên và hỏi, nhà bác có thể cho tôi một nam hạt cải được không? Người chủ nhà định mang hạt cải ra cho. Thì bà hỏi tiếp, trong nhà bác có ai từng qua đời chưa? Người đó đáp, ồ, có chứ, bác tôi mất năm ngoái. Người mẹ nói, vậy thì tôi không lấy hạt cải của bác nữa. Rồi bà đi sang nhà khác cũng vậy. Ở đâu cũng có người đã chết. Bà đi khắp cả làng. Và ở nhà nào bà cũng nghe cùng một câu. Có người đã chết. Cái chết. Lúc ấy bà hiểu ra rằng cái chết không chỉ đến với mình bà. Cái chết là điều mà bà nghe thấy ở khắp nơi. Trên suốt hành trình ấy. Bà hiểu rằng có lẽ con mình thực sự đã chết. Bà làm cho lòng mình mạnh mẽ để chấp nhận sự thật đó. Bà trở lại gặp Đức Phật và cảm ơn Ngài, không phải vì đã cứu sống đứa trẻ, mà vì Ngài đã cứu chữa trái tim của bà. Điều Đức Phật dạy chúng ta về cuộc đời là hãy nhìn thấy khổ đau như một điều phổ quát. Vì thế, lần sau khi bạn gặp khó khăn, hãy đối diện. Đừng nghĩ rằng bạn sẽ ổn khi mất đi người mình yêu. Không đâu. Bạn vẫn sẽ cảm thấy buồn. Bạn vẫn sẽ cảm thấy đau đớn trong lòng. Bởi vì đó là sự thật của cuộc sống. Nhưng có một số điều chúng ta có thể làm để đối diện và vượt qua nỗi đau ấy. Không phải quan trọng là bạn ngã bao nhiêu lần, mà là bạn đứng dậy thế nào. Bạn vượt qua nghịch cảnh ấy ra sao. Một điều chúng ta cần ghi nhớ là một lời khuyên Đức Phật dạy. Hãy thường xuyên quán chiếu và suy nghĩ về sự thật của đời sống. Rằng ta sẽ mất tất cả những người ta yêu thương quanh mình. Điều này có thể khiến bạn sợ, vì không ai muốn nghĩ rằng mình sẽ mất người mình thương yêu, có thể là cha mẹ, vợ chồng, con cái. Không ai muốn nghĩ đến việc họ sẽ mất đi. Nhưng sự thật là
Một ngày nào đó, chúng ta phải đối diện với điều ấy. Không ai có thể phủ nhận nó. Không ai có thể chối bỏ chân lý ấy. Vì vậy, khi bạn nghĩ về điều đó và chuẩn bị tâm mình để sẵn sàng đối mặt, bạn sẽ có một tâm trí mạnh mẽ hơn để tiếp nhận sự mất mát ấy. Điều đó không có nghĩa là bạn không còn đau, mà là nó giúp giảm bớt nỗi đau, giúp bạn đứng dậy và tiếp tục sống. Khi bạn hiểu và suy ngẫm đúng đắn, bạn sẽ nhận ra rằng mình không có nhiều thời gian bên họ. Thời gian của con người nơi thế giới này rất ngắn ngủi. Nếu ta có thể sống hơn 90 tuổi đó, đã là điều vô cùng may mắn. Vì thế, chúng ta chỉ có một khoảng thời gian ngắn ngủi trên trái đất này. Chỉ có một chút thời gian bên những người thân yêu. Và khi biết rằng một ngày ta sẽ mất họ, trong khoảng thời gian ngắn ngủi ấy, ta có thể trân trọng từng khoảnh khắc, ở bên họ, đối xử tử tế, trao đi lòng từ bi, và trở thành một ký ức đẹp trong lòng họ. Nếu bạn đã trở thành một kỷ niệm tốt đẹp cho những người quanh mình, bạn không cần lo lắng khi phải mất họ. Vì sao? Vì bạn đã làm tròn vai của mình trong đời họ. Bạn đã khiến họ hạnh phúc và đối xử với họ bằng lòng tốt. Đó chính là điều mà họ cần nhất. Như vậy, trong quãng thời gian ngắn ngủi ấy, bạn đã trao đi điều tốt đẹp nhất mà bạn có thể. Khi nghĩ như vậy, bạn sẽ thấy lòng bình an. Dù cha mẹ bạn đã mất, dù chồng, vợ hay con cái bạn đã rời đi, bạn không cần quá đau khổ. Vì bạn đã là nguồn vui, là kỷ niệm tốt đẹp của họ khi họ còn sống. Chỉ khi quán chiếu thường xuyên rằng, một ngày nào đó ta sẽ mất họ, bạn mới có thể nhìn nhận đúng đắn và bình thản hơn. Nghĩ đến sự mất mát không phải là điều tiêu cực. Nếu bạn nghĩ đúng cách, nếu ta có thể rèn luyện tâm, trở thành một người tốt và để lại ký ức tốt đẹp trong lòng người khác, đó là điều tốt nhất ta có thể làm. Và hãy nhớ thêm một điều nữa. Những người thân yêu quanh ta chính là nguồn hạnh phúc của ta. Và khi họ qua đời, đừng để họ trở thành nguồn gốc của đau khổ của ta. Nếu họ nhìn thấy ta đang khóc lóc, than vãn, buồn bã vì cái chết của họ, chắc chắn họ sẽ không vui. Hãy nhớ, khi họ còn sống, họ đã từng là nguồn vui của ta. Vì vậy, khi họ mất đi, đừng biện hộ thành nguồn đau khổ. Hãy giữ họ trong tâm. Hãy đối xử tốt và tử tế với mọi người khi họ còn sống. Và rồi bạn sẽ có thể sống hạnh phúc. Nam Mô Bổn Sư Thích Ca Mâu Ni Phật. Và khi ta đã đối diện được sự mất mát, lòng giận an lại, nhưng chắc chắn sẽ có lúc ta thấy cô đơn. Có thể là vì người thân đã rời đi, và có thể vì ta nhận ra mọi thứ đều vô thường. Không ai có thể ở bên ta mãi mãi. Ở video tiếp theo, chúng ta sẽ nói về cách đối diện với sự cô đơn và làm sao để biến sự cô đơn ấy thành một điều tốt đẹp cho đời mình. Xin cảm ơn quý vị đã đồng hành cùng kênh Trí Tuệ Phật Học. Xin chúc quý vị luôn mạnh khỏe, an nhiên giữa đời thường. Hãy nhấn like và subscribe kênh để không bỏ lỡ những nội dung hữu ích tiếp theo nhé.